Bonjour tout le monde. J'espère que vous avez bien passé et je suis sûre que vous avez bien passé vos vacances d'été. Et aujourd'hui, on va commencer notre premier cours en ligne. Et c'est le cours l'enseignement de la compréhension de l'oral et la production orale. Et pour faciliter votre suivi, votre compréhension du cours, on va commencer par la terminologie, c'est-à-dire il faut tout d'abord comprendre, connaître les expressions, les termes utilisés spécifiquement pour les cours de didactique du français langue étrangère. Alors, c'est parti, vous allez lire chez vous et puis vous allez répondre aux questions du test qui suivent ce document. Alors, ce n'est pas la partie principale du cours, mais très importante aussi. Et j'explique seulement les notions principales qui concernent notre cours. Par exemple, tout d'abord, didactique du FLE, c'est-à-dire la science qui étudie la façon de l'enseignement du français langue étrangère. D'accord? Et il y a des termes très courants comme enseignement, pédagogie, démarche pédagogique, những cái bước lên lớp. C'est ça. Euh, et puis, vous avez des termes comme méthodologie. C'est une discipline pédagogique qui traite la façon de mener un processus d'enseignement. Une approche, comme vous avez déjà appris, l'approche communicative, c'est une approche importante qu'on suit toujours pour donner des cours de français langue étrangère. Thì những cái từ như là methodology, approach thì các bạn đã học rồi ấy, những phương pháp học hay là cả cái đường hướng giao tiếp. Đấy là cái approach communicative, đường hướng giao tiếp mà chúng ta vẫn hiện nay thì giáo viên vẫn đang còn sử dụng để giảng dạy ngoại ngữ. Rồi chúng ta sẽ đi nhanh và aller plus vite et j'explique le schéma. Thì đây là cái một cái sơ đồ để chỉ ví dụ didactic là một cái ngành khoa học nghiên cứu về phương pháp giảng dạy, và trong đó có những cái phương pháp như là methodology thì các bạn học méthode traditionnelle, SCAV, audio visuel, ou bien méthode directe, approche communicative. Thì hiện nay còn có phương pháp là giảng dạy bằng hành động, qua hành động như là perspective actionnelle, và đi đến những cái phương pháp dạy cụ thể thì các bạn có từ pedagogy, và theo từng phương pháp thì có những cái bước lên lớp như là démarche. Và trong cái cua này thì các bạn sẽ học ví dụ như là những cái bước lên lớp của một cái giờ dạy nghe hoặc là một giờ dạy nói, kỹ năng nói, mà là démarche pédagogique. Alors, et vous allez lire les termes, et vous cherchez à comprendre les termes, par exemple authentique. Dans ce contexte, dans notre cours, on parle souvent des documents authentiques. C'est quoi? C'est par exemple un film, un billet d'avion, une chanson en français, une annonce. Là, il s'agit des documents authentiques. Et puis, on va didactiser. Voilà, didactiser, c'est-à-dire on va prendre ces documents, des billets de train, les films, les chansons, pour enseigner le français. On va introduire ces documents dans le cours pour comme un support pour enseigner la langue. Thì đây là những tài liệu thực. Người ta nó có thể là một cái vé tàu, một bộ phim, một bài hát tiếng Pháp vân vân. Nó sinh ra không phải là để dạy tiếng Pháp, nhưng mà giáo viên đưa vào didactiser, có nghĩa là biến nó thành một cái tài liệu học tập. Voilà. C'est document authentique.
Et puis, actuellement, on utilise souvent le terme la centration sur l'apprenant. Hmm. C'est la méthodologie qui centre le projet éducatif sur l'apprenant. L'apprenant qui joue qui se trouve au centre du processus de l'apprentissage et de l'enseignement. L'essentiel de l'attention portée à qui enseigner, hein, comment enseigner, etc. Là, lấy người học làm trung tâm. Et puis, un terme important, c'est compétence, hein, kỹ năng. Les connaissances, c'est les choses qu'on connaît, hein, kiến thức. Mais compétence, c'est quoi? C'est la capacité de réaliser, effectuer des tâches concrètes. Hein, il faut mobiliser des savoirs, des savoir-faire pour réaliser une tâche. Alors, la compétence se manifeste par des comportements observables et qui peuvent donner des résultats concrets. Thì đây là kỹ năng. Có nhiều người có nhiều kiến thức nhưng mà không có kỹ năng, không biến những kiến thức đó thành kỹ năng được. Và mình là giáo viên dạy ngoại ngữ thì mình phải giúp học sinh có kỹ năng giao tiếp, chứ không phải là những kiến thức chia động từ hoặc là học từ vựng, biết nghĩa là gì nhưng mà không biết sử dụng trong hoàn cảnh cụ thể. Đó, cho nên là mình phải chú ý kỹ năng, compétence de communication. Voilà. Etc. Contrôle continu là bài kiểm tra trong quá trình học tập của mình. Critère, tiêu chí, mình đánh giá học sinh theo các tiêu chí, vân vân. Rồi, cô sẽ để các bạn đọc từ từ và sẽ trả lời những cái câu hỏi liên quan đến từ vựng trong cái bài test nó nằm ngay sau cái bài học về thuật ngữ này. Voilà. Merci de votre attention.